Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi cải trang hòa vào đám người Miêu tộc thì Quỷ Lệ và Tiểu Bạch đã cùng lên đường đi đến Thất Lý Động. Sắc trời từ từ sẩm tối, ba người cuối cùng đã dừng chân nghỉ tại Thiên Thủy Trại. Nếu địa hình mấy trăm năm nay không có gì thay đổi thì theo hướng Nam đi tiếp thêm một đường mòn hiểm ác nữa sẽ dẫn tới Thất Lý Động của người Miêu. Trong lúc ấy, ở tại một sa mạc cằn cỗi, một người thuộc bộ tộc Cao Sơn Ngụ tộc đang thoi thóp, anh ta không ngừng yếu ớt cầu cứu sự trợ giúp. Mà trong hang động đen tối, người đeo mặt nạ được xem là hậu nhân cuối cùng của Hắc Vu tộc lại nở một nụ cười đắc ý, dường như hắn ta vừa biết được thứ gì đó vô cùng thú vị. Quay trở lại với Thiên Thủy Trại, trời tối nhưng vẫn còn nhiều khách bộ hành đi lại trên đường, ngồi chễm chệ trên vai Tiểu Bạch, Tiểu Hôi phấn khích vô cùng, đầu khỉ quay qua quay lại nhòm ngó tứ phía. Bản tính Tiểu Hôi lúc nào cũng thích chơi đùa nhất thời hưng phấn lắm, vẫy đuôi đòi nhảy xuống chơi với mấy đứa trẻ bản địa, nhưng Quỷ Lệ lắc đầu nên nó chỉ đành bất lực. Tuy nhiên, Tiểu Bạch đối với đám con nít này thì thích lắm, nàng không chịu an phận mà dẫn theo Tiểu Hôi nô đùa cùng bọn chúng. Tại vùng Nam Cương biên thủy phong sương khắc khổ này, vẻ đẹp của nàng cư nhiên hấp dẫn sự chú ý của rất nhiều người. Lòng Quỷ Lệ lúc này đã nặng trĩu bởi lo lắng quá nhiều, hắn thật muốn nhắc nhở Tiểu Bạch không nên gây sự chú ý, nhanh chóng tìm một chỗ trú chân, ngày mai sẽ khởi hành đi làm việc chính. Nhưng ngay lúc này lại có mấy tên lưu manh tiến lại gần Tiểu Bạch, hiển nhiên là bọn chúng buông mấy lời thô bỉ, kêu nàng đi theo mình. Đám người xung quanh đứng nhìn lại cười ồ, Tiểu Bạch liếc nhìn Quỷ Lệ đang đứng bên cạnh một cái, trên mặt hiện lên một nụ cười ẩn ý. Ngay sau đó, nàng lùi lại một bước, đứng nấp đằng sau Quỷ Lệ, cười e thẹn nói, nhưng thiếp là người đã có tướng công. Quỷ Lệ mặt đanh lại, cảm nhận được vô số luồng hung hận mù quang của đám lưu manh nhìn hắn, tiếc thay cho những kẻ nông cạn muốn ra tay cướp đoạt mỹ nhân đã bị Quỷ Lệ đánh cho sấp mặt. Trên đường trở về quán trọ nghỉ ngơi, Tiểu Bạch vẫn rất cao hứng, Quỷ Lệ thì lại chẳng nói lời nào. Đúng lúc này, trong đêm đen hiện lên mấy luồng sáng, Quỷ Lệ để Tiểu Bạch và Tiểu Hôi về trước, còn mình thì đi hóng hớp một phen. Khi đến hiện trường, hắn phát hiện mấy gương mặt quen thuộc, luồng hồng quang đang chạy phía trước hiển nhiên là Kim Bình Nhi của Hợp Hoan phái, phía sau cô nàng lại là Lý Tuân của Phần Hương Cốc cùng vẻ mặt phẫn nộ vô cùng. Hai người đấu đá qua lại một hồi thì Kim Bình Nhi lại chạy thoát được, mà nữ này quả thật lợi hại. Quỷ Lệ đã cố chọn một góc tối đứng quan sát tình hình. Tuy nhiên, thân phận nam chính không cho phép hắn yên ổn như vậy. Ngay khi một bóng trắng bất chợt xuất hiện, lao về phía Kim Bình Nhi thì cô nàng vội phóng người lướt qua Quỷ Lệ rồi nói: "Giúp ta ngăn cản nữ nhân này." Quỷ Lệ đương nhiên không muốn xem vào chuyện chẳng liên quan, hắn đang định lẩn đi thì thanh âm ma nữ kia vang vẳng bên tai ba chữ Thất Lý Động. Nghe thấy cái tên này, rốt cuộc anh chàng lại đổi ý ra tay. Khoảnh khắc thiên sa thần kiếm lao đến, Quỷ Lệ phi thân lên, đem thanh phệ huyết tràn ngập hung quang ra đón đỡ. Khoảnh khắc hai thanh vũ khí va chạm, lam sắc với hồng quang trong bóng đêm đồng thời lóe sáng lên. Bốn mắt trong giây phút này bỗng chạm nhau, ai nấy đều hoảng hốt thu tay về. Lục Tuyết Kỳ nhìn sâu vào mắt hắn lên tiếng hỏi: "Nữ nhân vừa rồi chạy thoát có phải Kim Bình Nhi của Hợp Hoan phái hay không? Huynh và cô ấy vẫn luôn ở cùng một chỗ sao?" Quỷ Lệ chợt dâng lên cảm xúc khó tả, giống như đang bị bắt gian tại trận. Hắn vội cất lời giải thích: "Đúng là cô ta, có điều chúng ta không liên quan gì đến nhau." Dưới ánh trăng sáng, hai người trầm mặc một hồi, chính tả vốn ở hai phía đối lập, nhưng cả hai giờ đây đều không có ý định động thủ. Sau một hồi, Lục Tuyết Kỳ phá vỡ bầu không khí yên lặng, thanh âm nàng vang lên nói: "Ngươi cùng ta đi dạo một lát được không?" Quỷ Lệ ngẩng đầu, trong mắt thập phần kinh ngạc. Lát sau, hai thân ảnh có mặt ở một rừng trúc, nữ nhân xinh đẹp lại chủ động lên tiếng: "Ngươi còn nhớ không? Năm đó, hai người chúng ta lần đầu tỉ thí với nhau trong thất mạch võ hội. Ta nhớ, người lúc đó đã có thể vận dụng thần kiếm Ngự Lôi chân quyết, thực sự rất giỏi. Nhưng lần tỉ thí đó, kỳ thật, ta đã thua rồi. Lúc đó bất luận là bàn về đạo pháp tu hành ngươi đều cao hơn ta rất xa. Kỳ thật ta đã thua." Lục Tuyết Kỳ ngắt lời, nàng tiếp tục nói: "Lúc đó ta đã biết, ngươi vào lúc cuối cùng đã cố ý hồi thủ. Chỉ là ta không biết thế nào, khống chế không xong cái tâm háo thắng của bản thân, cũng không có cách gì nói rõ chân tướng với các vị sư phụ sư bá." Quỷ Lệ cười nói: "Tiểu sự đó, qua bao nhiêu năm rồi, sao ngươi vẫn phải nhớ kỹ trong lòng?" Lục Tuyết Kỳ ngẩng đầu, nhìn ánh trăng rồi nhẹ nhàng đáp: "Từ lúc ban đầu đấy, trong lòng ta đã nhớ đến ngươi." Nghe một lời này, Quỷ Lệ thân người rung động, vô luận thế nào, hắn cũng không tưởng được con người Lục Tuyết Kỳ vốn băng xương lãnh đạm có thể thổ lộ ra những lời này. Trong tim hắn đột nhiên có một dự cảm bất thường, dường như có điều bất an đang chờ đón hắn ở phía trước. Đến đây thì cũng hết tập 47 Chu Tiên 3D. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.